Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I am your host, Julie Yip. To us, OC stands for community because we believe our community thrives when we come together. This is a bilingual English and Vietnamese program dedicated to educating, empower, and inspiring our community. We thank you for joining us each week on channel 56.10 and on Wednesday morning on channel 14.2. Today we have a very special guest. His name is Tánh Phang. Julie, hôm nay hân hạnh kính chào quý vị khán giả của Little Saigon TV trong chương trình Kiến thức, Y khoa, Gia đình và Xã hội. Chương trình Kiến thức, Y khoa, Gia đình và Xã hội là cái chương trình song ngữ. Julie hy vọng chương trình đây sẽ tiếp tục nói về hai ngôn ngữ, hy vọng để giúp cho trẻ em mà có thể không có nói tiếng Việt Nam được vẫn tiếp tục xem cái chương trình đây. Hôm nay Julie có hân hạnh mời được một cái người quý khách, đó là anh PhanVTanh. Anh PhanVTanh hôm nay có thời gian nói chuyện về citizenship class trong cái chương trình hôm nay. Chào anh Tánh, welcome to the show. Dạ, cảm ơn Julie rất là nhiều. Trước hết chúng tôi xin kính lời cảm ơn đài Little Saigon TV và tất cả các quý khán thính giả đang theo dõi chương trình. Tôi là PhanVTanh. Tôi được hân hạnh lên trong chương trình về kiến thức về y khoa thì tôi rất là vui, bởi vì cô Julie cũng làm việc từ thiện thì tôi bắt đầu bây giờ làm việc từ thiện, tức là tôi đang hợp tác với một chủ nhân ở phố mình đây để có một cái lớp và huấn luyện Anh ngữ và luyện thi quốc tịch hoàn toàn miễn phí. Wow. Mà được nhiều khi còn được thức ăn, nhiều thức uống nữa em. Ok, well, cảm ơn anh Tánh để dành thời gian lên hôm nay nói chuyện với Julie. Đây là cái ngày đầu Julie được gặp anh. Mấy ngày đây mình có thời gian nói chuyện và trao điện thoại trên đời giao quen. Mà Julie muốn hiểu đó là cái công việc trước khi anh về hưu đó là anh làm việc gì? Ok, bây giờ nếu mà vậy thì anh trở ra thì xa hơn một chút xíu nữa. Là trước khi anh qua Mỹ đó thì anh là giáo sư dạy Anh văn. Và đồng thời cũng cùng cái lúc đó là anh là thông dịch viên cho tòa tổng lãnh sự ở Cần Thơ. Do đó khi đến ngày 30 tháng 4 thì sếp của anh xuống nói mày phải ra đi, mày ở lại không có được, tại vì Việt Cộng nó sẽ giết mày. Mà thiệt đúng như vậy. Anh nghe, anh thấy như vậy, về nhà nói cho ba mẹ biết mà là nó nói phải đi liền. Anh phải bỏ lại tất cả những người trong gia đình, anh đi một mình. Lòng nó đau khổ lắm. Nhưng ba mẹ anh nói con cứu được các bạn sống của con là ba mẹ mừng rồi. Do đó khi mà qua đây đó thì anh cũng đi dạy thêm Anh văn cho trường Community College ở bên Hawaii. Làm 1 năm. Xong trong cái thời gian đó thì cái ngành về Computer Science bắt đầu nó nổi lên. Thì anh lại khoái về toán này kia nữa. Thì nghe như vậy anh thích quá, anh ghi danh anh học. Thì anh học, anh ra trường năm 1979 và anh làm cái nghề mà Computer Science từ đó cho tới năm 2020 mới về hưu đây. Và em Julie thấy đó là lúc mà anh nói về cái kinh nghiệm của anh về đi vượt biên hay đi làm cái việc văn đó nó rất là quan trọng, because cái nhiều thế hệ trẻ đó họ không có biết cái khó khăn của mỗi người mà hy sinh để qua Mỹ hôm nay. Mà tại Julie thấy là anh có làm cái career rất là successful. Mà trong cái thời gian về hưu anh có lòng về, anh có để dành cái thời gian cho cộng đồng Việt Nam của mình về cái lớp đây. Julie rất là cảm ơn anh để cho anh để dành thời gian để. I grew up in Vietnam and before 1975 I was an English teacher and also interpreter and translator for the American embassy in Vietnam. I mean in Cần Thơ, Vietnam. But then the April 30th came, my boss came down and told me that I have to leave the country because otherwise the VC will kill me. So I told my mom and dad, I'm sorry, I have to rush, I have to flee the country without you. I feel so guilty. But my mom and dad said, don't worry, if you can save your life,
you make us very, very happy already. Okay, so don't worry about it. And then when I came here, the first year I was still teaching English at the community college in Hawaii for 1 year. And then at that time, the computer science was kind of, you know, popping up. And because I love math and you know, thinking and logic. So I signed up in the Hawaii University then, and I studied for 3 years. It's supposed to be 4 years, but because I had so many credits already, so they waived me 1 year. And then thereafter, I've been a computer science guy since year 2020. I just retired last year. Well, you know, thank you so much for, you know, answering in both languages. Like I said, this show is really dedicated to bridging the generational divide. Yes. We hope that the younger audience who possibly who don't speak Vietnamese very well will continue to watch the show and to learn about the history, the heritage, and all the sacrifices. I want to thank you so much for all that you have done to preserve even the history and the story of your adventure and your journey here. But I think, you know, I want to ask you, why is it that in the retirement age that you're still not retiring and thinking about doing this kind of classes or citizenship classes? Thank you for asking, because teaching is my... your passion? Your passion. You know, even when I was working as a computer science guy, in my mind, I want to set up some kind of a class to help the Vietnamese people to prepare for the citizenship exam. But at that time, I was so busy, I couldn't do it. So as soon as I resigned, I walk around, I talk to a lot of people, say I'm ready to volunteer to teach. And then one temple asked me to do it, but then it wasn't successful. And then this company here, they found me, and they're so pleased to have me, and I'm also so pleased to have them. So it's a good, you know, good teamwork and good marriage. Good marriage, yeah, exactly. Okay. Mà thì anh nói lại tiếng Việt Nam là tại sao anh cái thời gian mà mình về hưu rồi mà anh cũng vẫn không có ngồi ở không mà muốn tạo ra cái lớp đây? Tại vì thứ nhất là ngày xưa anh là giáo sư Anh văn, mà anh đã từng dạy Việt Nam, anh rất là mê cái nghề dạy học. Do đó khi mà về hưu rồi, anh nói bây giờ anh phải chạy đi cả cộng đồng này, coi chỗ nào có chỗ trống cho anh, anh dạy miễn phí, không có lấy đồng bạc nào hết trơn, không cần lấy tiền xăng tiền gì hết trơn, hoàn toàn miễn phí. Mà chứ là hoàn toàn miễn phí. Mà anh nói có thể cái lớp đây là lớp viết thi quốc tịch đó, là cũng có thể bao ăn cho mỗi người tới học nữa hả? Không, có snack với lại nước, nhiều khi có cà phê, đại khái gì đó tùy bữa. Well, that's very good. Thì Julie cũng cảm ơn anh để dành thời gian tới chương trình hôm nay. Julie hy vọng mình có nhiều thời gian nói thêm về cái chương trình đây, về cái trung tâm mà anh hợp tác nhau đó là cái trung tâm đó tên gì anh? Trần Dịch Vụ. Trần Dịch Vụ. Ok, and cái số liên lạc cho ghi danh cho cái lớp đây là sao? Đó là 714 949 8898. Tôi xin lặp lại là 714 949 8898. Và liên lạc với cô Phương. Cảm ơn quý vị đã tiếp tục theo dõi chương trình Kiến thức y khoa, gia đình và xã hội. Sau phần quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói thêm chi tiết về cái chương trình hôm nay.